Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ dẫn tất cả các bạn cách làm sam. Nguyên liệu của chúng ta cần có như là những chai hồ dán giấy này, nước, dầu gội dưỡng tóc enchanter, màu và những lọ kim tuyến, và các bạn cần thêm cho mình là bột nở nha. Tiếp theo là một chai osla. Cuối cùng đó chính là đồ để trộn và khuấy. Đầu tiên các bạn sẽ đổ hồ vào nha. Tiếp theo sẽ cho màu và kim tuyến, và mình đã cho kim tuyến màu và khuấy đều lên nhé. Mình đã khuấy xong rồi, màu rất là đẹp. Và mình sẽ cho dầu gội dưỡng tóc vào nha. Dầu gội dưỡng tóc đây. Ok, quá nhiều. Khuấy đều lên một chút và cho nước vào nha. Đó, bây giờ các bạn sẽ cho nước vào. Cho nước xong các bạn tiếp tục khuấy. Bây giờ mình sẽ bắt đầu cho osla. Đầu tiên thì các bạn cho 5 giọt trước. Khuấy đều lên nào. Tiếp theo mình đã cho thêm 5 giọt nữa. Bây giờ mình đang rất là đặc rồi, mình sẽ cho tiếp nha. Khuấy đều lên. Wow, đang rất là đặc đây. Và mình sẽ cứ khuấy, cứ cho thêm một chút nữa là ok. Và bây giờ mình sẽ cho tiếp osla. Wow, các bạn đang rất là đặc đây. Và mình sẽ bỏ ra để nhào trực tiếp luôn nha. Ở đây, bây giờ mình đã nhào xong rồi. Sam rất là dẻo. Vậy là mình đã hoàn thành. Bye bye.